Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Hiện nay, Ả Rập là một trong số ít các quốc gia mà chúng ta vẫn gọi họ là vương quốc, với chế độ hoàng gia trị vì. Đây cũng là quốc gia nằm trong tay trữ lượng dầu mỏ lớn nhất nhì thế giới, với giá bán có khi còn rẻ hơn nước uống. Bên cạnh đó, đây là nơi có đội tuần tra cảnh sát cực kỳ bao ngầu với dàn cực phẩm siêu xe. Đó là chưa kể đến việc những cảnh sát người Máy đầu tiên trên thế giới được biên chế vào hệ thống. Nếu có dịp, hãy đến với vùng đất Ả Rập để trải nghiệm những điều mới mẻ. Tuy nhiên, bạn cần biết nhiều về những đạo luật khắt khe ở đây. Nếu bạn không muốn bị trục xuất chỉ vì ngoại hình thu hút hay vào tù chỉ vì tổ chức lễ Valentine. Trong video này, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 15 điều điên rồ ở Ả Rập khiến thế giới sốc nảy nhé. 15. Tashia. Đầu tiên trong danh sách là Tashia, một điệu nhảy truyền thống của những người đàn ông Ả Rập. Bên cạnh những động tác nhảy cơ bản, phần biểu diễn này thu hút người xem nhất chính là màn bắn súng dưới chân của người thực hiện. Theo đó, những người đàn ông sẽ cầm theo một cây súng. Khi lái đà và nhảy lên, họ sẽ hướng khẩu súng xuống chân và bắn một phát, tạo ra một hiệu ứng phun khói tuyệt đẹp. Vì phần biểu diễn đặc biệt này mà Tashia còn được xem như một điệu nhảy chiến tranh, được truyền từ đời này sang đời khác. Những đứa trẻ sẽ được tập với súng đạn từ nhỏ để có thể quen với cách nhảy và sử dụng. Dù súng chỉ được nạp vào thuốc súng chứ không có đạn, nhưng nổ ở cự ly gần, nếu không khéo, có lẽ cũng dễ gây ra sự cố. Tuy nhiên, theo bạn, nếu so điệu nhảy Tashia này với chọc chó Việt Nam thì đâu là điều đáng sợ hơn nhỉ? 14. Quá đẹp trai là bị cấm. Hẳn như bạn vẫn còn nhớ câu chuyện về anh chàng Omar Borkan Agala, người đã bị trục xuất khỏi đất nước của mình chỉ vì quá đẹp trai. Tuy nhiên thực tế, anh và hai người khác chỉ bị đuổi ra khỏi một lễ hội lớn, nhưng nguyên nhân thì vẫn chính là ngoại hình chuẩn soái của họ. Bởi lẽ tại vùng đất của người Ả Rập, đặc biệt là trong suy nghĩ của các nhà tu sĩ đạo hồi, một người đàn ông quá điển trai, quá hấp dẫn có khả năng sẽ làm trỗi dậy bản năng tình dục của cả nam và nữ. Trong khi đạo hồi là đạo không chấp thuận các mối quan hệ đồng giới. Thậm chí, họ còn cho rằng những người đàn ông điển trai còn phải che đi khuôn mặt của mình để tránh thu hút sự chú ý của người khác. Dường như điều này đã đi ngược lại với cả thế giới, khi nhiều anh chàng vẫn đang tìm cách để bản thân có ngoại hình chuẩn soái ca, thu hút hơn trong mắt người khác. Đúng là kẻ ăn không hết, người lăn chẳng ra. 13. Nhà tù Ritz-Carlton, Riyadh. Tháng 11 năm 2017, một loạt các hoàng tử và bộ trưởng của đất nước dầu mỏ đã bị bắt tạm giam về tội tham nhũng. Trong quá trình tiến hành điều tra, thay vì phải ở trong nhà tù như các tội phạm khác, nơi tạm giam những nhân vật cấp cao này lại là một khách sạn 5 sao nổi tiếng, khách sạn Ritz-Carlton Riyadh. Đây là thương hiệu khách sạn hàng đầu thế giới, thuộc tập đoàn Marriott International của Mỹ. Để ở lại đây, thông thường các vị khách sẽ phải chi trả ít nhất 200 triệu đồng cho một đêm. Bên trong nó có đầy đủ các dịch vụ giải trí như sân bowling, bể bơi, phòng spa, phòng tiệc. Các bữa ăn cũng được phục vụ theo nhiều phong cách ẩm thực trên thế giới. Rất nhiều chi tiết của khách sạn được mạ vàng, làm tăng thêm độ nguy nga như một cung điện của nó. Ở tù mà sung sướng thế này thì chắc khối người cũng muốn vào. 12. Phát tiền cho dân. Tại Ả Rập, sự phân hóa giữa người giàu kẻ nghèo rất rõ ràng. Lo sợ người dân nghèo sẽ thực hiện các cuộc cách mạng như mùa xuân Ả Rập cách đây hơn chục năm, chính phủ nước này đã đề ra rất nhiều giải pháp hỗ trợ cho người dân nước mình. Họ chi hàng trăm tỷ đô mỗi năm vào các hoạt động giáo dục, y tế và các vấn đề xã hội. Bên cạnh đó, giới cầm quyền của Ả Rập cũng vô cùng hào phóng khi thường xuyên cấp phát tiền cho dân. Đặc biệt là khi có những dịp như tăng quốc vương mới hay giá cả thị trường tăng cao. Người dân nước này không cần phải quá lo vì chính phủ sẽ phát tiền thưởng cho họ. 11. Giá xăng rẻ hơn nước uống. Vào năm 2016, khi giá xăng dầu thế giới đang trên đà tụt dốc thảm hại, thì giá xăng dầu của Ả Rập cũng giảm không phanh. Đến mức giá của một lít dầu còn chưa chắc mua được một chai nước ngọt. Cụ thể, một lít xăng loại tốt nhất cũng chỉ có giá khoảng 9.000 đồng, trong khi một chai Pepsi 1 lít có giá đến 80 cent, hơn 18.000 đồng. Thậm chí nước uống còn đắt hơn với gần 50.000 đồng cho 1,5 lít nước. Hiện tại, khi giá dầu thế giới đang tăng một cách chóng mặt, thì giá dầu ở Ả Rập cũng chỉ ở mức khoảng 0,7 đô, tương đương 16.100 đồng một lít.
10. Làm hàng rào bằng ô tô. Nếu ở Lào có hàng rào bằng bom, ở New Zealand có hàng rào bằng áo ngực, thì đến với Ả Rập, bạn sẽ thấy một hàng rào bằng ô tô. Đây là một lối phá xe rất điên rồ của các thanh niên Ả Rập, và họ gọi đó là hóa đá xe. Các chiếc xe hoàn toàn bình thường và không hư hỏng. Thay vì để nó chạy bon bon trên đường, thì các thanh niên lại dành hàng giờ để xếp chồng những tảng đá xung quanh bánh và dưới gầm, tạo thành một bức tường xe. Thậm chí, họ còn thuê một khu đất trống để tổ chức cuộc thi hóa đá xe và tổ chức bình chọn xem ai là người chiến thắng. Chiến bệnh viện chim. Ả Rập là một đất nước có rất nhiều thú vui đốt tiền khiến người ta phải nể. Ngoài màn hóa đá những chiếc ô tô, thì thú chơi chim cũng xa xỉ không kém. Những con chim của họ chẳng phải là họa mi, chích chòe hay trào mào như ở Việt Nam, mà loài chim ưng dũng mãnh. Việc có một chú chim ưng trên vai sẽ thể hiện được sự đẳng cấp, sang trọng của giới quý tộc đại gia. Cũng vì thế mà giá cả để sở hữu loài chim này là vô cùng đắt đỏ. Giá vài tỷ cho một con chim ưng là điều hết sức bình thường ở đây. Thậm chí, loài chim này còn quyền lực đến mức được cho hộ chiếu của riêng mình. Để theo dõi và chăm sóc con vật cưng, những con chim sẽ được gắn một con chip định vị. Cũng như có hẳn một bệnh viện chỉ chuyên chăm sóc loài chim này. Để chim ưng vẫn giữ lại được bản năng hoang dã của mình, những người chủ thường đưa chim đến những vùng sa mạc để chúng săn mồi. Nhưng bạn biết chúng di chuyển thế nào không? Là chuyên cơ đấy. Những người chủ sẵn sàng chi tiền khủng, bao hẳn một chiếc máy bay chỉ để phục vụ thú cưng của mình. Cuộc sống thật khó khăn, đôi khi chúng ta còn chẳng bằng một con chim nhỉ. 8. Đốt tiền cho gái xinh. Trong một video được đăng tải, hình ảnh một vị đại gia Ả Rập liên tục ném tiền vào phụ nữ đã khiến nhiều người xôn xao. Tuy nhiên, đây là điều rất bình thường ở đất nước có nhiều tỷ phú này. Các vị đại gia rất chịu chi cho các bóng hồng. Trong các buổi tụ họp, những cọc tiền dày cộm luôn có mặt, sẵn sàng tiếp cho bất cứ ai làm hài lòng các vị lắm tiền nhiều của này. Thậm chí, một số hoàng tử của Ả Rập còn bao trọn cả một đường dây gái gọi chỉ để cuộc chơi thêm vui. Đẳng cấp hơn, nhiều người còn đốt tiền để được gặp các siêu sao Hollywood. Như một vị hoàng tử có thể sẵn sàng đốt 500.000 đô, tương đương 11 tỷ đồng trong 15 phút, chỉ để gặp mỹ nữ Kristen Stewart, nữ diễn viên trong bộ phim Chạng Vạng. 7. Phụ nữ Ả Rập. Trước đây, bên cạnh những quy định khắt khe của đạo Hồi, Ả Rập còn nổi tiếng là một trong những quốc gia bất bình đẳng giới nhất trên hành tinh, nơi mà phụ nữ luôn phải sống dưới sự giám sát của nam giới. Nếu một người phụ nữ muốn đi du lịch, đi học, thậm chí là đến bệnh viện, họ đều phải xin phép đàn ông trong nhà. Tuy nhiên đến nay, những điều này đã được thay đổi, giúp phụ nữ ít ràng buộc hơn. Dù có những hạn chế, thế nhưng điều thú vị là có đến 70% phụ nữ Ả Rập có khả năng tốt nghiệp đại học. Đây là một con số vượt trội hơn so với nam giới, thậm chí là cao hơn so với các nước trên thế giới. 6. Cấm nhắc từ Valentine. Trong khi cả thế giới đang ăn mừng ngày lễ tình nhân Valentine, thì tại Ả Rập, người dân lại khá e dè trong ngày này. Bởi lẽ, ngày lễ này được đặt theo tên một vị thánh trong Kitô giáo, nên nó không được chính quyền nước này xem trọng. Bên cạnh đó là việc cấm luôn những thứ liên quan như hoa hồng đỏ, sô-cô-la, quà cáp. Đến nay thì những điều cấm này đã được nới lỏng, các mặt hàng đã được bày bán rộng rãi, những người dân vẫn ăn mừng Valentine. Tuy nhiên, tên của ngày lễ vẫn bị cấm không được đề cập tới, nếu không họ sẽ phải ngồi tù trong 5 năm. 5. Tự tử không thành sẽ ngồi tù. Đôi lúc khi lướt mạng, bạn có thể bắt gặp hình ảnh cảnh sát ngay người nhảy cầu hay đang tìm cách từ bỏ mạng sống của mình. Ở Ả Rập cũng có nhiều trường hợp như thế xảy ra. Thế nhưng nếu tự tử ở Ả Rập, nếu được cứu sống, bạn có lẽ sẽ được cấp phát nửa cuốn lịch bóc cùng một mớ tiền phạt gần 20 triệu vì tội tự tử không thành. Bị ngăn cản mà còn bị bắt phạt tiền, còn chuyện nào đen hơn nữa không? 4. Quốc gia không có sông. Với 95% diện tích là sa mạc, Ả Rập là một trong số các quốc gia hiếm hoi không có dòng sông nào chảy qua. Chính vì thế mà để có nước, người dân phải lấy nước từ các nhà máy khử muối hoặc từ các nguồn nước dưới lòng đất. Tuy nhiên, không có nước nhưng anh đây có dầu, với sản lượng dầu hàng đầu thế giới. Không chỉ thu tiền về cho mình, mà Ả Rập còn rất mạnh tay viện trợ hơn 4 tỷ đô la mỗi năm cho các quốc gia đang phát triển và bị thiên nhiên tàn phá. 3. Làng treo.
trên đỉnh của dãy núi Asi là những ngôi làng treo biệt lập với xã hội. Để lên đến đỉnh, trước đây người dân phải sử dụng dây thừng để leo lên. Nghĩ xem, nếu ở một vách đá treo leo, việc phải đung đưa ở một sườn núi dốc có lẽ sẽ khiến nhiều người cảm thấy kinh hãi. Có lẽ đây là phương pháp phòng ngự vô cùng tuyệt đối, bởi chẳng mấy ai can đảm để leo lên đây. Để mở rộng cho du lịch, Ả Rập đã đầu tư một hệ thống cáp treo đưa khách lên tận đỉnh. 2. Cảnh sát Ả Rập. Bạn đã thấy ở đâu mà cảnh siêu xe được dùng để tuần tra thế này chưa? Những chiếc hypercar như Lamborghini, Ferrari, Bugatti tại Việt Nam chỉ được sở hữu bởi các đại gia. Nhiều chiếc còn ít được mang ra đường và phí bảo dưỡng thì luôn trên trời. Thế nhưng những dòng xe này lại xuất hiện rất hiển nhiên trên đường phố Ả Rập với vai trò là xe cảnh sát. Có lẽ với họ, sức mạnh bứt phá và tốc độ của những dòng xe này sẽ khiến những tên tội phạm phải khiếp sợ. Thế nhưng xe như này mà lỡ va chạm với bọn tội phạm thì xót quá các bạn à. Mặt khác, cảnh sát Ả Rập sắp tới đây còn đang chuẩn bị để biên chế các Robocop, những cảnh sát robot đầu tiên trên thế giới, vào hệ thống của mình. Đó là một sự phát triển đáng nể của cảnh sát Ả Rập các bạn nhỉ. 1. Tòa nhà cao nhất thế giới. Trước đây, dẫn đầu ngôi bảng về tòa tháp cao nhất thế giới thuộc về Burj Khalifa ở Dubai. Tuy nhiên, nó đã phải nhường chỗ cho dự án xây dựng tòa Jeddah Tower tại Ả Rập Xê Út. Jeddah Tower có tên gọi cũ là Kingdom Tower, được khởi công xây dựng từ năm 2013 với độ cao hơn 1.000 mét. Tuy nhiên vào năm 2020, công trình xây dựng tòa tháp đã phải tạm ngưng vì dịch Covid. Bật mí một số thông tin thú vị của tòa tháp. Để xây dựng nền móng, họ phải sử dụng phần móng cọc có đường kính đến 3 mét và chiều dài tới 110 mét. Và vì kích thước tòa tháp quá khổng lồ, nó không thể hiển thị hết trong một lần dựng hình mô phỏng. Sau khi hoàn thành, Jeddah Tower sẽ có hơn 200 tầng với 69 thang máy và 12 thang cuốn, và dự kiến năm 2025 sẽ đi vào hoạt động. Bạn có ấn tượng gì với những bí mật của Ả Rập? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Đăng ký kênh để tìm hiểu thêm nhiều điều mới lạ. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!